Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Language, trang 8, 9, Unit 6, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Vocabulary. Complete the sentences with the right form of the words, phrases from 3 in Getting Started. Hoàn thành những câu sau với dạng đúng của từ hay cụm từ ở trong bài 3, mục Getting Started. Example. Global warming occurs when the greenhouse gases in the atmosphere traps the heat from the sun. Sự nóng lên toàn cầu xảy ra khi khí nhà kính ở trong khí quyển giữ lại nhiệt từ mặt trời. Bây giờ chúng ta có 6 câu và nhiệm vụ của chúng ta đó là phải cho dạng đúng của từ đã điền từ trong bài 3 bên trang này. 1. Having measured the companies, they realized that the amount of carbon dioxide is produced were great. Từ phù hợp ở trong bài 3 với ngữ cảnh của câu 1 chính là carbon footprint. Sau khi đo các dấu vết carbon của công ty, họ nhận ra rằng lượng khí carbon công ty thải ra là rất lớn. 2. Scientists have warned about the relationship between climate change and the spread of. Từ phù hợp chính là infectious disease. Tuy nhiên, ở đây các bạn thấy rằng climate change và the spread of không phải một loại bệnh truyền nhiễm mà sẽ phải là gì nhỉ? Nhiều loại bệnh truyền nhiễm thì sẽ phù hợp với ngữ cảnh hơn. Chúng ta điền infectious diseases. Các nhà khoa học đã cảnh báo về mối quan hệ giữa biến đổi khí hậu và sự lây lan của các bệnh truyền nhiễm. Number 3. A large amount of carbon dioxide are released into the atmosphere by burning fossil fuels. Từ phù hợp chính là emission. Tuy nhiên các bạn thấy rằng ở đây chúng ta nhấn mạnh vào số nhiều are, cho nên các bạn sẽ điền emissions. Một lượng lớn khí carbon được thải ra không khí bằng việc đốt các nhiên liệu hóa học. 4. Deforestation is one of the biggest environmental threats in the world. Ở đây chúng ta tìm được từ phù hợp chính là ecological balance. Cân bằng hệ sinh thái. Phá rừng là một trong những mối đe dọa lớn nhất đối với sự cân bằng sinh thái trên thế giới. 5. As global temperatures rise, there are more causes of. Từ phù hợp chính là heat-related illness. Tuy nhiên các bạn thấy rằng ở đây more cases tức là số nhiều. Do vậy chúng ta cần điền từ ở dạng số nhiều sẽ phù hợp với ngữ cảnh. Heat-related illnesses. Mặc dù nóng lên toàn cầu đang gây ra những thay đổi trong kiểu thời tiết, nhưng đó chỉ là một khía cạnh của biến đổi khí hậu.
chúng ta chuyển sang phần tiếp theo, pronunciation, intonation on yes/no questions and echo questions. Ngữ điệu trong câu hỏi yes/no và câu hỏi lặp lại. Trước khi làm bài tập, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu. 1. Listen and repeat these questions, paying attention to their raising intonation. Lắng nghe và nhắc lại những câu hỏi sau. Chú ý vào cái ngữ điệu đi lên. Unit 6. Language. Pronunciation. Activity 1. Listen and repeat these questions, paying attention to their rising intonation. 1. Do you agree with me? Do you agree with me? 2. Can you talk about the effects of global warming? 3. Can you talk about the effects of global warming? Do you think that we can reduce our carbon footprint? Do you think that we can reduce our carbon footprint? 4. Is it true that global warming is getting worse? It's true that global warming is getting worse. 5. Are most of the environmental problems caused by humans? Are most of the environmental problems caused by humans? Các bạn thấy rằng ở đây 5 câu này đều là câu hỏi yes no. Và ngữ điệu đi lên ở cuối câu. Sau đó các bạn từ giờ khi hỏi với câu hỏi yes no thì hãy đưa ngữ điệu lên cao ở cuối câu. Bây giờ chúng ta chuyển sang bài 2. Listen and mark rising intonation on the echo questions, then practice reading the exchanges. Lắng nghe và đánh dấu ngữ điệu đi lên cho những câu hỏi lặp lại sau. Luyện tập đọc những cái cuộc hội thoại, những cuộc trao đổi này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu phần Do you know trước. Do you know? An echo questions is a type of questions that repeats part or all of a sentence that someone has just said. We use echo questions when we do not completely hear or understand what a speaker has said, or when we want to express surprise or doubt about it. Echo questions are usually spoken with a rising intonation. We usually expect the speakers to repeat or confirm the information. Example, climate change presents a dangerous threat to the human race. A dangerous threat to the human race? Ngữ điệu đi lên. Câu hỏi lặp lại là một loại câu hỏi để nhắc lại một phần hay là tất cả câu mà ai đó vừa mới nói. Chúng ta sử dụng câu hỏi lặp lại khi chúng ta không nghe thấy hết hoàn toàn hoặc là không hiểu hết hoàn toàn những gì mà người nói vừa nói, hoặc là chúng ta muốn thể hiện ngạc nhiên hoặc nghi ngờ về vấn đề mà người nói vừa nói. Câu hỏi lặp lại thường được nói với ngữ điệu đi lên. Chúng ta mong đợi người nói nhắc lại hoặc là xác nhận lại thông tin. Bây giờ chúng ta áp dụng nội dung kiến thức vừa học để làm bài tập 2. Unit 6. Language. Pronunciation. Activity 2. Listen and mark rising intonation on the echo questions. Then practice reading the exchanges. 1. Most of the environmental problems are man-made. Man-made? Ở đây, ngữ điệu đã đi lên ở chỗ man-made. Most of the environmental problems are man-made. Man-made.
Ok, chuyển sang câu 2. Two. Scientists are concerned about the effects of global warming. Scientists are concerned about what? Ngữ điệu đi lên ở about what. Scientists are concerned about the effects of global warming. Scientists are concerned about what? Câu 3. Three. I cycle to work every day. You do? Ngữ điệu đi lên ở you do. I cycle to work every day. You do. Four. By 2050, rising temperatures could lead to the extinction of a million species. The extinction of a million species? Ngữ điệu đi lên ở million species. By 2050, rising temperatures could lead to the extinction of a million species. The extinction of a million species? Five. In order to save our environment, we should reduce our use of paper products. We should do what? In order to save our environment, we should reduce our use of paper products. We should do what? Ngữ điệu đi lên ở do what. Chuyển sang phần ngữ pháp. Chúng ta sẽ tìm hiểu về perfect participles in clause of time and reason. Phân từ hoàn thành trong mệnh đề thời gian và lý do. Trước khi làm bài 1, chúng ta cùng tìm hiểu phần do you know. Do you know the perfect participles is a compound verb form consisting of this auxiliary having and the past participle of the verb having collected, having treated. We can use the perfect participles in a clause of time to talk about an action that comes before another connected one. Example: having collected all necessary information, he started writing his report. We can also use the perfect participle clause to talk about the reason for the action in the main clause. Example: having treated the environment irresponsibly, we now have to suffer the effects of climate change. Note, we tend not to use participle clause so much in speech, since they can be rather formal. Tức là phân từ hoàn thành là một động từ kép bao gồm có trợ động từ having và quá khứ phân từ của động từ. Ví dụ, having collected, chúng ta có having và quá khứ phân từ của động từ collect chính là collected, hoặc là having treated. Chúng ta có thể sử dụng phân từ hoàn thành ở trong mệnh đề thời gian để nói về hành động mà đến trước một hành động khác. Ví dụ, having collected all necessary information, he started writing his report. Thì cái hành động thu thập tất cả những thông tin cần thiết này đến trước cái hành động bắt đầu viết báo cáo. Chúng ta cũng có thể sử dụng phân từ hoàn thành để nói về lý do cho một hành động ở trong mệnh đề chính. Ví dụ, having treated the environment irresponsibly, we now have to suffer the effects of climate change. Thì cái việc đối đãi với môi trường một cách vô trách nhiệm chính là lý do của cái hành động mà chúng ta phải thực hiện ở trong mệnh đề chính, là chịu đựng những tác động của biến đổi khí hậu. Các bạn chú ý rằng chúng ta thường không sử dụng mệnh đề phân từ nhiều trong văn nói, trong khi nói, bởi vì điều này thể hiện quá là trang trọng. Bây giờ chúng ta quay lại với bài 1. Work in pairs
Underline the perfect participles in the sentences in for in getting started. Then rewrite the sentences using after, then, or because, since. Làm việc theo cặp, gạch chân vào những phần có phân từ hoàn thành ở trong các câu ở bài 4, phần getting started. Sau đó thì viết lại những câu này sử dụng after hoặc là then hoặc là because hoặc là since. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại những câu ở bài 4 nhé. Ở đây, trong câu đầu tiên, câu ví dụ, các bạn thấy rằng cấu trúc phân từ hoàn thành chính là having planned. Chúng ta chuyển thành câu như sau. After we have planned the content, we are now looking for supporting information. We are now looking for supporting information. Câu tiếp theo. Câu tiếp theo sử dụng mệnh đề phân từ hoàn thành ở trong mệnh đề thời gian hoặc nguyên nhân có thể chuyển được chính là having treated the environment irresponsibly, humans now have to suffer the effects of global warming. Chúng ta chuyển thành because hoặc là since. Humans have treated the environment irresponsibly. Humans now have to suffer. Chuyển sang phần tiếp theo. 2. Match the two parts to make complete sentences. Nối hai phần để tạo thành các câu hoàn chỉnh. Ở đây chúng ta thấy có một bảng gồm có hai cột. Cột thứ nhất là các nửa câu đầu tiên và cột tiếp theo là các nửa câu còn lại. Nhiệm vụ của các bạn đó chính là nối nửa câu đầu tiên với nửa câu còn lại sao cho đúng về mặt ngữ nghĩa, phù hợp về mặt ngữ nghĩa. Ở đây có một ví dụ cho sẵn. 1. Nối với y. After we identified the causes of global warming, we worked out some solutions to reduce its effects. Tức là sau khi chúng tôi xác định được các nguyên nhân của việc nóng lên toàn cầu, chúng tôi tiến hành một vài giải pháp để giảm thiểu những tác động của nó. Sau khi nối xong, các bạn sẽ rewrite the sentences using perfect participles. Viết lại các câu sử dụng phân từ hoàn thành. Example, các bạn thấy rằng ở đây câu có sử dụng mệnh đề after đã được biến về dạng sử dụng phân từ hoàn thành
Having identified the causes of global warming, we worked out some solutions to reduce its effects. Tương tự như vậy, các bạn hãy làm tiếp với các câu còn lại. Sau đó thì có thể tham khảo câu trả lời mẫu của cô như sau. Number 2. Since they have used up the fossil fuels resources in their country. Chúng ta sẽ nối với C. They have to find some types of alternative energy. Bây giờ chuyển về dạng câu có sử dụng perfect participles. Having used up the fossil fuel. Resources in their country. They have to find some types of alternative energy. Câu 3. Because local people have cut down the forest to make way for farming. Chúng ta sẽ nối với A. Now they have to suffer severe floods. Bây giờ hãy chuyển sang sử dụng perfect participles. Chúng ta được như sau. Having cut down the forest. To make way for farming. Now, local people had to suffer severe floods. Chặt nhiều cây cho canh tác. Bây giờ người dân bản địa phải hứng chịu lũ lụt nghiêm trọng. 4. After we read the reports on how the burning of petrol in cars contributes to climate change, các bạn sẽ nối với B. We decided to sell our car and get a bicycle instead. Sau khi đọc về báo cáo cái việc mà đốt xăng ở trong ô tô ấy, gây ra biến đổi khí hậu, chúng tôi đã quyết định bán ô tô để mua xe máy thay thế. Chuyển về câu có sử dụng perfect participles như sau. Having read the report on how the burning of petrol in cars contributes to climate change. We decided to sell our car
and get a bicycle instead. Five, because farmers had been informed about the bad effects of chemical fertilizers. Chúng ta sẽ nối với G. They started using them sparingly on their farms. Bởi vì những người nông dân đã được thông báo về những tác động tiêu cực của phân bón hóa học, cho nên là họ bắt đầu sử dụng chúng một cách ít trên trang trại của họ. Chuyển về câu có sử dụng phân từ hoàn thành như sau. Having been informed about the bad effects of chemical fertilizers. The farmers started using them sparingly on their farms. Six, after we talked with the environmentalist. Chúng ta sẽ nối với H. We changed our attitude to nature. Sau khi chúng tôi nói chuyện với các nhà môi trường học thì chúng tôi đã thay đổi thái độ đối với tự nhiên. Chuyển về câu có sử dụng perfect participle như sau. Having talked with the environmentalist. We changed our attitude to nature. Seven. Since people have ignored warnings about global warming for more than 20 years. Chúng ta sẽ nối với F. They have to suffer its effects now. Bởi vì con người đã tảng lờ đi cái cảnh báo về sự nóng lên toàn cầu trong hơn 20 năm, cho nên bây giờ họ phải chịu những tác động của nó. Chúng ta sẽ chuyển về câu có sử dụng perfect participle như sau. Having ignored warnings about global warming for more than 20 years.
People have to suffer. Its effects. Now, câu cuối cùng. After we had learned that humans are responsible for global warming, chúng ta sẽ nối với D. We were determined to reduce our carbon footprint. Sau khi chúng tôi học được rằng con người chính là cái tác nhân, chính là những cái phải chịu trách nhiệm cho việc nóng lên toàn cầu, thì chúng ta đã quyết định giảm đi cái dấu vết carbon, tức là cái lượng khí thải carbon. Chuyển sang câu có sử dụng perfect participle. Having learned. That humans are responsible for global warming. We were determined to reduce our carbon footprint. Vậy là chúng ta đã hoàn thành bài tập ngữ pháp liên quan đến perfect participles. Chúng ta chuyển sang phần tiếp theo. Perfect gerunds. Danh động từ hoàn thành. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu phần do you know trước. Did you know we can use the perfect gerund to emphasize that an action happened in the past before the past action denoted by the main verb of the sentence. It can be used in the following structures. Bạn có thể sử dụng danh động từ hoàn thành để nhấn mạnh hành động xảy ra ở trong quá khứ trước một hành động khác thể hiện bằng động từ chính của câu. Cái việc sử dụng danh động từ hoàn thành có thể được theo cấu trúc như sau. Động từ cộng với tân ngữ nếu có thể, cộng với lại giới từ, cộng với lại danh động từ hoàn thành. Các động từ đây có thể là apologize for, accuse of, admire for, blame for, congratulate on, criticize for, punish for, praise for, thank for, suspect of. Ví dụ, example, he apologized for having made us wait so long. Ở đây các bạn thấy rằng động từ apologized for được để ở thì quá khứ, và đằng sau having made chính là sử dụng danh động từ hoàn thành. Anh ấy xin lỗi vì đã để chúng tôi đợi quá lâu. Công thức thứ hai, verb plus perfect gerund, động từ cộng với lại danh động từ hoàn thành. Các động từ đây có thể là deny, admit, forget, mention, remember, recall, regret. Ví dụ, example, she denied having broken the flower vase. Cô ấy chối bỏ rằng đã làm vỡ cái bình hoa. Chúng ta cùng hoàn thành bài tập sau. Compile the sentences using perfect gerunds. Hoàn thành những câu sau. Sử dụng danh động từ hoàn thành. Example, someone had started a fire in the forest. Tom admitted that he had done it. Chuyển thành, Tom admitted to having started a fire in the forest. Ai đó đã bắt đầu một ngọn lửa ở trong rừng. Tom thừa nhận rằng anh ta đã làm cái việc đấy. Chuyển thành,
Tom thừa nhận đã bắt đầu lửa, đã đánh một ngọn lửa ở trong rừng. Tương tự như vậy, các bạn sẽ làm với 7 câu sau sử dụng perfect gerunds. 1. In the tree planting competition, the students in group 11G planted the most trees in the school yard. They were praised for that. Chúng ta có thể chuyển thành The students in group 11G was praised for having planted the most trees in the school yard in the trees planting competition. The most trees in the school yard is a tree planting competition. True. Someone had cut down the old trees in the park. The police suspected Mike of doing it. Chúng ta chuyển thành The police suspected Mike of having cut down the older trees in the park. The police suspected Mike of having cut down the oldest tree in the park. Number 3. He had dumped lots of rubbish onto the beach. He denied it. Anh ta đã đổ quá nhiều rác lên bãi biển. Anh ta chối bỏ điều đó. Chúng ta sẽ chuyển thành He denied. Having dumped lots of rubbish onto the beach. For you had saved the lives of hundreds of wild animals. Thank you for that. Bạn đã cứu được hàng trăm sinh mạng của những con động vật hoang dã. Cảm ơn bạn vì điều đó. Chúng ta sẽ chuyển thành Thank you for having saved the lives of hundreds of wild animals.
phải. They had hunted and killed many wild animals. Later, they regretted what they have done. Họ đã săn bắn và giết rất nhiều động vật hoang dã. Sau đó thì họ hối hận vì những điều mình đã làm. Chúng ta sẽ chuyển về they regretted having hunted and killed many wild animals. Sick. The factory had dumped tons of toxic waste into the river. It was heavily fined for that. Nhà máy đã đổ ra hàng tấn những cái chất thải độc hại vào sông và nó đã bị phạt rất nặng. Chúng ta sẽ chuyển thành the factory was heavily fined for having dumped tons of toxic waste into the river. 7. Dennis had taken an active part in the green summer activities. He was rewarded for that. Dennis đóng một vai trò chủ động tích cực vào các hoạt động xanh và anh đã được thưởng vì điều đó. Chúng ta đã chuyển thành Dennis was rewarded for having taken an active part in the green summer activities. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Language Unit 6, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.